Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng ngày 5 tháng 10 trên kênh FBNC. Chương trình hôm nay sẽ có những tin tức nổi bật sau đây. Trung Quốc vừa tung sát thủ bầu trời có khả năng vô hiệu hóa ưu thế trên không của Mỹ. Tướng lĩnh Hoa Kỳ cũng phải tỏ vẻ e dè, liệu loại khí tài này có đáng gờm đến như vậy? Hãy cùng tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay của FBNC. Đầu tư mạnh mẽ vào khí tài quân sự, Trung Quốc ngày càng diễu võ dương oai trong khu vực, nhất là với Đài Loan. Chỉ trong vòng 3 ngày đầu tháng 10, Bắc Kinh đã huy động lực lượng khí tài khủng với tổng cộng 93 máy bay quân sự khuấy đảo vùng trời Đài Bắc. Mỹ lập tức lên án gay gắt hành động ngang tàn của Trung Quốc và tuyên bố kề vai sát cánh giúp hòn đảo nâng cao năng lực phòng vệ. Giữa lúc Trung Quốc tự tung tự tác, Mỹ đang lo lắng cho mối quan hệ liên minh với Nhật dưới thời tân thủ tướng Nhật Fumio Kishida. Liệu ông này có mặn mà cùng Mỹ kiềm tỏa Trung Quốc như những người tiền nhiệm hay không? Ở một diễn biến khác, doanh nghiệp Đài Loan đang hoạt động tại Việt Nam đã kêu gọi chính phủ Việt Nam ủng hộ việc hòn đảo gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương. Một số tin tức đáng chú ý khác, lãnh đạo Đài Loan nhấn mạnh mối nguy Trung Quốc với sinh viên Harvard. Người dân Afghanistan không còn niềm tin với bất kỳ tổng thống Mỹ nào. Người dân Afghanistan vẫn chưa hết bàng hoàng vì vụ nổ kinh hoàng mới đây. Thủ tướng Hungary chỉ trích EU vì chính sách đối đầu với Nga Trung Quốc. Tổng thống Nga gửi điện mừng nhân ngày thống nhất nước Đức, kêu gọi gia tăng hợp tác. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Trong nhiều năm, IM-120 do Mỹ sản xuất vẫn là một trong những tên lửa không đối không hiện đại nhất thế giới. Tuy nhiên, mới đây, Trung Quốc đã công bố phiên bản tiên tiến nhất của tên lửa BL-15, có tiềm năng sẽ trở thành đại kình địch của AIM-120. Giới phân tích cho rằng BL-15 sẽ đe dọa vị thế bá chủ bầu trời của không quân Hoa Kỳ. Được biết, BL-15 là một tên lửa không đối không tầm xa gọi tắt là BVR, cực kỳ tinh vi, hiện đang được Không quân Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLAAF sử dụng. Đây là bản nâng cấp của BL-12 và đã được thiết kế lại với các vây điều khiển chính và đuôi được cắt xén, sải cánh nhỏ hơn để lắp vào khoang chứa vũ khí bên trong chiến đấu cơ J-20, Machi Dagon và FC-31. Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc, đơn vị sản xuất BL-15 cho biết, tên lửa này có khả năng tấn công máy bay có người lái, máy bay không người lái, tên lửa hành trình và các mục tiêu khác cách xa hơn 145 km. Tầm bắn ước tính của BL-15 được cho là 200 km, cao hơn so với AIM-120 của quân đội Hoa Kỳ chỉ với 110 km. Với sự chênh lệch này, giới quan sát cho rằng BL-15 có thể vô hiệu hóa ưu thế trên không của Mỹ. Người đứng đầu Bộ Chỉ huy tác chiến trên không của Không quân Mỹ cho biết, AIM-120 vẫn là con cưng của Hoa Kỳ, nhưng thực sự Washington cần nghiêm túc đánh giá tên lửa BL-15 và tầm bắn của nó. Nhà phân tích lực lượng không quân Nam Á tại Philippines Michael Miranda cho biết, Tổ công nghiệp quân sự của Trung Quốc có thể sản xuất hàng loạt loại vũ khí không đối không lớn nhất từ trước đến nay, bao gồm nhiều khí tài có thể là bản sao hoàn hảo của tên lửa không đối không của Mỹ, hoặc thậm chí là phát triển hơn, trong số đó có BL-15 và các biến thể của nó. Tuy nhiên, chúng ta phải hiểu rằng những tên lửa này chỉ phát huy công lực tương đương với máy bay chiến đấu. Do đó, mối đe dọa thực sự đối với sức mạnh không quân của Mỹ ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương là các chiến đấu cơ tiên tiến nhất của Trung Quốc là J-20, J-16 và J-15, J-11 hay Su-30MK do Nga cung cấp. Hiện tại, Hải quân và Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ có lợi thế về số lượng tàu nổi và máy bay chống lại Hải quân Trung Quốc. Nhưng điều này sẽ chẳng có ý nghĩa gì khi tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo tầm xa di động của Bắc Kinh có năng lực phong tỏa 500 đến 1.000 dặm vùng biển rộng giữa bờ biển Trung Quốc và Thái Bình Dương, ông nói. Ông Miranda giải thích, trong một trận chiến giả định trên không, Mỹ vẫn có thể sử dụng máy bay ném bom chiến lược và máy bay chiến đấu tàng hình của mình để thực hiện các cuộc tấn công, làm tê liệt PLA trên mặt đất. Nhưng Trung Quốc sẽ điều động J-20 và khoảng 600 chiến đấu cơ thế hệ mới để so kè. Đầu tư mạnh mẽ vào khí tài quân sự, Trung Quốc ngày càng diễu võ dương oai trong khu vực, nhất là với Đài Loan, mảnh ghép còn thiếu trong giấc mộng Trung Hoa của nước này. Đỉnh điểm là vào ngày Quốc khánh ngày 1 tháng 10 của Trung Quốc, nước này đã điều động kỷ lục 38 máy bay quân sự oanh tạc vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Ngày hôm sau, ngày 2 tháng 10, 39 máy bay của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLAAF tiếp tục ồ ạt kéo sang oanh tạc vùng trời hòn đảo. Ngoài ra, một tàu điều tra của Trung Quốc cũng bị phát hiện đang rình rập gần đảo Orchid. Quyết không để không phận hòn đảo bình yên, sang ngày 3 tháng 10, 16 máy bay của PLAAF xuất kích xâm phạm vùng ADIZ của Đài Loan. Theo cơ quan phòng vệ hòn đảo MND, phi đội oanh kích của Trung Quốc trong ngày 3 tháng 10 gồm 8 chiến đấu cơ Shenyang J-16, 4 chiến đấu cơ Sukhoi Su-30, 2 máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây I-8 và 2 máy bay kiểm soát và cảnh báo sớm trên không KJ-500. Tất cả đã bay vào góc Tây Nam ADIZ của hòn đảo. Đáp lại, Đài Loan đã điều động chiến đấu cơ, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của PLAAF.
Như vậy, chỉ trong vòng 3 ngày đầu tháng 10, Bắc Kinh đã huy động lực lượng khí tài khủng với tổng cộng là 93 máy bay quân sự khuấy đảo vùng trời Đài Bắc, một động thái chưa từng có từ trước đến nay. Theo dữ liệu của MND, trong năm nay, máy bay quân sự Trung Quốc đã bị phát hiện trong ADIZ của Đài Loan là 27 lần vào tháng 9, 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần trong tháng 2 và 27 lần trong tháng Giêng. Hôm 3 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price đã lên án gay gắt động thái gây hấn thô bạo của Bắc Kinh. Ông nói, Hoa Kỳ rất lo ngại trước các hành động quân sự khiêu khích của Trung Quốc gần Đài Loan. Đây là một tính toán sai lầm, phá hoại hòa bình và ổn định của khu vực. Trước bối cảnh Bắc Kinh đang cố gắng gây sức ép với Đài Bắc trên mọi mặt trận, ông Price tuyên bố Mỹ yêu cầu Trung Quốc ngừng gây áp lực và chèn ép Đài Loan cả về quân sự, ngoại giao và kinh tế. Ông nhấn mạnh rằng Washington dành mối quan tâm lớn đến hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan và cam kết hỗ trợ hòn đảo, nâng cao năng lực phòng vệ trước nanh vuốt của ông lớn ở bên kia eo biển, theo đạo luật quan hệ Đài Loan, Bộ 3 thông cáo Mỹ-Trung Trade Communiques và 6 đảm bảo Six Assurances. Vị phát ngôn viên khẳng định Hoa Kỳ sẽ tiếp tục sát cánh với các đồng minh trên thế giới để thúc đẩy sự thịnh vượng, bảo đảm an ninh và các giá trị chung, đồng thời cùng các đối tác, đồng minh làm sâu sắc hơn mối quan hệ với Đài Loan Dân Chủ. Giữa lúc Trung Quốc tự tung tự tác ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, Mỹ đang triệu tập nhiều đồng minh để cô lập đại kình địch châu Á của mình. Trong đó, Nhật Bản là một đối tác quan trọng. Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là liệu nhà lãnh đạo mới Fumio Kishida của nước này có mặn mà cùng Mỹ kiềm tỏa Trung Quốc hay không? Một động thái mới đây của Thủ tướng đương nhiệm đã phát tín hiệu khả quan cho Hoa Kỳ. Cụ thể, ông Kishida đã quyết định giữ chân Ngoại trưởng Toshimitsu Motegi và Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi trong nội các mới của mình. Việc tiếp tục bổ nhiệm hai giới chức có quan điểm khá cứng rắn đối với người láng giềng Trung Quốc cho thấy tân Thủ tướng Nhật muốn duy trì chính sách đối ngoại và an ninh mạnh mẽ với một Bắc Kinh đang trỗi dậy, xưng bá trong khu vực. Giới phân tích đánh giá, dưới thời cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, Washington đã tìm thấy một đồng minh mạnh mẽ, khởi nguồn cho ý tưởng về một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Người kế nhiệm ông Abe, cựu Thủ tướng Yoshihide Suga, được cho là có tiếp nối những chính sách của người tiền nhiệm. Và hiện tại, người Mỹ có thể hy vọng ông Kishida sẽ là trương thứ 3 của thời đại Abe và củng cố vững chắc liên minh Mỹ-Nhật. Tuy nhiên, nhà phân tích Mai Mochizuki tại trường quan hệ quốc tế Elliott của Đại học George Washington cho rằng đây có thể là suy nghĩ sai lầm, không chính xác và viển vông của Mỹ. Ông lưu ý rằng dù Thủ tướng Kishida đánh giá cao liên minh Mỹ-Nhật, nhưng ông vẫn cho rằng Mỹ khó đoán, không đáng tin cậy và Nhật Bản không nên bỏ tất cả trứng trong giỏ của Mỹ. Nhật Bản sẽ tăng cường hợp tác với các quốc gia khác, chẳng hạn như Úc, Anh, Pháp và Đức, thay vì đóng khung địa chính trị trong lăng kính lưỡng cực Hoa Kỳ và Trung Quốc, ông nói. Theo ông Jeffrey Hornung, nhà khoa học chính trị cấp cao tại Rand Corp, cũng cho rằng thất bại của Hoa Kỳ ở Afghanistan vừa qua có thể ảnh hưởng đến liên minh Mỹ-Nhật. Ông cho rằng tại cuộc họp 2+1 giữa các ngoại trưởng và bộ trưởng quốc phòng sắp tới, Mỹ, Nhật sẽ thảo luận chi tiết về vai trò, sứ mệnh và khả năng để chuẩn bị cho cuộc đối đầu với Trung Quốc. Vai trò của Washington và Tokyo luôn được so sánh như một ngọn giáo và một lá chắn. Trong đó, Mỹ luôn kỳ vọng rằng Nhật Bản sẽ đảm bảo một số vai trò mũi nhọn trong cuộc kiềm tỏa Bắc Kinh. Ở một diễn biến khác, liên quan đến cuộc đua vào Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP giữa Trung Quốc và Đài Loan, Bắc Kinh liên tục dùng nguyên tắc một Trung Quốc để dằn mặt các nước không được mở đường cho Đài Loan, đang khiến hòn đảo vô cùng chật vật. Hôm 4 tháng 10, một nhóm lãnh đạo các doanh nghiệp Đài Loan đang hoạt động tại Việt Nam đã đệ trình một văn bản lên chính phủ nước ta kêu gọi Việt Nam ủng hộ hòn đảo gia nhập CPTPP. Động thái trên được đưa ra sau cuộc họp trực tuyến của Hiệp hội Thương mại Đài Loan tại Việt Nam CTC-VN với sự tham gia của khoảng 200 thành viên của tổ chức vào hôm 30 tháng 9. Buổi thảo luận nhằm đề xuất các phương án nâng cao cơ hội được gia nhập CPTPP của Đài Loan. Giám đốc điều hành CTC-VN Cheng Chia-Cheng cho biết, điều quan trọng đối với Đài Loan là nhận được sự ủng hộ của Việt Nam vì đây là một thành viên của CPTPP. Các doanh nghiệp Đài Loan đã đầu tư vào nhiều lĩnh vực của nền kinh tế Việt Nam như dệt may, giày dép, đồ nội thất, công nghệ điện tử cũng như nông nghiệp. Ông Chen nói thêm, việc Đài Loan trở thành thành viên của hiệp ước sẽ góp phần làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước. Ông nói, các doanh nghiệp Đài Loan tại Việt Nam sẽ có khả năng tiếp cận tốt hơn các nguồn lực ở Đài Loan và do đó củng cố vị trí của họ trong chuỗi cung ứng. Ngoài ra, việc tham gia CPTPP sẽ giúp Đài Loan cạnh tranh tốt hơn với các thương hiệu từ Hàn Quốc và Nhật Bản tại thị trường Việt Nam. Hiện, các sản phẩm của Đài Loan đang gặp bất lợi do hàng rào thuế quan, trong khi các nước khác được hưởng quyền tiếp cận thị trường tự do hơn mà CPTPP mang lại, ông nói.
Ông cho rằng điều này cũng sẽ đúng đối với mối quan hệ thương mại giữa Đài Loan với các quốc gia khác trong hiệp ước vì hòn đảo chưa có cơ hội ký kết hiệp định thương mại song phương hoặc đa phương với các nước trong CPTPP. Trong một video phát biểu trước các sinh viên Đài Loan tại Đại học Harvard, Mỹ hôm 2 tháng 10, Phó lãnh đạo dân cử Đài Loan Lại Thanh Đức đã đề cập đến mối đe dọa ngày càng tăng của Trung Quốc. Cụ thể, ông Lại đã dành một phần quan trọng trong bài phát biểu dài 25 phút để kể lại câu chuyện về một Đài Loan dân chủ và cách hòn đảo nổi lên với những đóng góp đáng kể trong lĩnh vực y tế công cộng toàn cầu giữa đại dịch coronavirus. Ông nói rằng, cuộc khủng hoảng y tế đã đưa Đài Loan đến gần hơn với cộng đồng toàn cầu, bằng chứng là ngày càng có nhiều quốc gia muốn thu hẹp khoảng cách với hòn đảo. Đài Loan đang bị cấm tham gia vào Tổ chức Y tế Thế giới WHO, cũng như nhiều cơ quan quốc tế khác. Thật tuyệt vời khi có hơn 1.000 nhà lập pháp của hơn 50 quốc gia đã công khai kêu gọi các tổ chức quốc tế phê duyệt tư cách thành viên cho Đài Loan, ông nói. Ông lưu ý, mặc dù sức ảnh hưởng trên toàn cầu đã được nâng cao, nhưng Đài Loan vẫn đang phải đối mặt với nhiều thách thức. Nhà lãnh đạo viện dẫn việc Trung Quốc gia tăng áp lực lên hòn đảo, động thái khiến cho thế giới phải đưa an ninh ở eo biển Đài Loan vào tầm ngắm. Kết quả là sự hình thành một số tuyên bố chung và liên minh như AUKUS, hầu hết đều do Mỹ dẫn đầu. Trung Quốc đã gửi gần 100 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan trong nhiều lần xuất kích kể từ ngày quốc khánh của nước này vào hôm 1 tháng 10 và không ngừng phô trương cơ bắp uy hiếp Đài Loan, ông nói. Ông đề cập, hòn đảo cũng đang đối mặt với nhiều thách thức, bao gồm xây dựng một môi trường kinh doanh lành mạnh để thu hút nhân tài và vạch ra kế hoạch giảm phát thải khí độc hại để chống lại biến đổi khí hậu. Ông lại kết thúc bài phát biểu bằng lời mời các sinh viên Harvard đến Đài Loan và góp sức làm cho hòn đảo trở nên vĩ đại hơn. Quốc hội Singapore hôm thứ Hai ngày 4 tháng 10 đã bắt đầu thảo luận để phê duyệt đạo luật đối phó can thiệp nước ngoài, viết tắt FICA. Dự luật này gây lo ngại đối với nhiều đảng đối lập, các nhóm nhân quyền và các chuyên gia về phạm vi quy định rộng của nó, cũng như về giới hạn xem xét tư pháp. Singapore, đất nước nhỏ và cởi mở, cho rằng họ dễ bị tổn thương trước sự can thiệp của nước ngoài. Singapore đã bắt đầu đấu tranh chống tin giả với quyết định ban hành một số luật sâu rộng vào năm 2019 và cùng với các nước như Úc hay Nga tiên phong trong việc thảo luận điều luật để chống can thiệp nước ngoài. Dự luật chống can thiệp nước ngoài của Singapore sẽ cho phép chính phủ cưỡng chế nhà cung cấp Internet, dịch vụ mạng xã hội và website để yêu cầu họ đưa ra thông tin của người dùng bị nghi ngờ thông đồng với nước ngoài. Dự luật cũng cho phép chặn một số nội dung trên Internet. Nhiều khả năng dự luật được thông qua vì đảng cầm quyền hiện chiếm đa số trong Quốc hội. Thế nhưng, một số ý kiến chỉ trích rằng ngôn ngữ dự luật quy định khá rộng, có nguy cơ làm tổn hại đến cả những hoạt động hợp pháp. Trong khi đó, Tổ chức Phóng viên Không Biên giới nhận định dự luật mới có thể bóp nghẹt các hãng truyền thông độc lập. Nói với Reuters, Bộ Nội vụ Singapore cho biết dự luật không quy định về việc tranh luận, bày tỏ quan điểm hay vận động chính trị của công dân Singapore, cũng như không cấm phần lớn các hoạt động hợp tác với nước ngoài. Tuy nhiên, dự luật có thể được dùng làm biện pháp xử lý nếu một công dân Singapore làm việc cho cá nhân hoặc thực thể nước ngoài, theo cách gây hại cho lợi ích cộng đồng. Bộ Nội vụ Singapore cho biết sẽ thiết lập các quy định cụ thể trong điều luật. Ngày nay, trong bối cảnh công nghệ thông tin phát triển vượt bậc và việc dùng mạng xã hội trở nên thiết yếu, các đảng đối lập và chuyên gia ở Singapore đều đồng ý cần phải chống lại mối đe dọa tăng dần của các thế lực nước ngoài can thiệp vào vấn đề nội bộ. Tại phiên họp Quốc hội hôm thứ Hai vừa qua, Bộ trưởng Nội vụ Shanmugam chỉ ra các vụ việc làm dậy sóng mạng xã hội Singapore vào năm 2016 và 2018 là hành động có chủ đích, gây tác động mạnh mẽ đến suy nghĩ và cảm nhận của người dân. Dù vậy, Bộ trưởng không nêu tên bất kỳ quốc gia nào có liên quan. Theo Reuters, năm 2016, Singapore căng thẳng với Trung Quốc về vấn đề Đài Loan và tranh chấp trên Biển Đông. Năm 2018, Singapore lại vướng vào mâu thuẫn với nước hàng xóm Malaysia về câu chuyện lãnh hải và không phận. Giới tinh hoa chính trị ở Brussels đang thúc đẩy chính sách đối đầu với Nga và Trung Quốc, và điều đó sẽ gây hại cho lợi ích của Liên minh châu Âu EU. Đó là quan điểm của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đưa ra trong cuộc phỏng vấn với truyền thông nước Cộng hòa Séc vào hôm 3 tháng 10. Cụ thể, khi được hỏi ý kiến về viễn cảnh của EU và vị thế của Nga, Trung Quốc trên chính trường quốc tế, Thủ tướng Orbán nhận định rằng đối với Moscow và Bắc Kinh, EU đang thực hiện chính sách giống như cưỡi ngựa nhưng quay mặt về phía đuôi. Chính sách của EU không đề cập về quân sự, nhưng khối xây dựng chính sách dựa trên tiềm lực quân sự và Nga cũng hiểu rõ điều đó. Mặt khác, EU cũng đang đình trệ thương mại với Nga, mặc cho việc hợp tác chặt chẽ với nước này sẽ đảm bảo lợi ích kinh doanh của châu Âu. Chúng ta đang cố chứng minh sức mạnh của những lĩnh vực yếu kém và ngược lại, chúng ta đóng sầm nhiều cánh cửa hợp tác. Giới tinh hoa chính trị Brussels đang theo đuổi ý thức hệ mù quáng và hành động đi ngược với lợi ích của châu Âu. Theo Thủ tướng Hungary, EU đang đánh mất thị trường với các đối tác phương Đông bởi Brussels đang muốn thắt chặt quan hệ với Washington. Ông Orbán cho rằng, ngay cả khi Mỹ đang xem Trung Quốc là đối thủ lớn nhất, châu Âu vẫn phải tận dụng sức mạnh kinh tế khổng lồ của mình. EU cần phải tự chủ chiến lược,
cần có quân đội riêng, chính sách thương mại riêng để phục vụ cho lợi ích của châu Âu. Mặc dù thành viên của cả EU và NATO, Hungary vẫn luôn tìm cách thắt chặt mối quan hệ với Nga và Trung Quốc. Trong khi đó, EU được cho là có nguy cơ mắc kẹt giữa sức ép của hai siêu cường Mỹ-Trung khi Thủ tướng Đức Angela Merkel, ba đâm thép đóng vai trò lãnh đạo khối Liên minh châu Âu suốt 16 năm qua, sẽ rút lui khỏi chính trường trong vài tháng tới. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã viết trong một bức điện gửi Thủ tướng Đức Angela Merkel và Tổng thống Frank-Walter Steinmeier vào ngày cuối tuần qua, nhân kỷ niệm 31 năm ngày thống nhất nước Đức, ngày 3 tháng 10 năm 1990, ngày 3 tháng 10 năm 2021. Nguyên văn bức điện của Tổng thống Nga viết rằng, việc thống nhất nước Đức đã trở thành một sự kiện lịch sử quan trọng, đánh dấu sự kết thúc của chiến tranh lạnh ở châu Âu, cũng như sự khởi đầu của một mối quan hệ mới giữa các quốc gia của chúng ta. Tổng thống Nga bày tỏ tin tưởng rằng sự phát triển của hợp tác song phương mang tính xây dựng trong nhiều lĩnh vực sẽ vì lợi ích tốt nhất của cả người dân Nga và Đức. Được biết, sau chiến tranh thế giới thứ hai, nước Đức được chia thành hai khu vực Đông và Tây cho tới khi bức tường Berlin sụp đổ vào ngày 9 tháng 11 năm 1989, để rồi đến tận ngày 3 tháng 10 năm 1990, mọi thủ tục thống nhất nước Đức mới được chính thức hoàn tất. Từ đây, ngày 3 tháng 10 hàng năm đã được chọn là ngày thống nhất nước Đức. Hơn một tháng sau khi Mỹ sơ tán quân khỏi Afghanistan và đất nước rơi vào tay Taliban, đại sứ Afghanistan tại Mỹ dưới thời chính quyền Tổng thống Ashraf Ghani, bà Adela Rad cho biết, người Afghanistan sẽ không dễ dàng đặt niềm tin vào bất kỳ vị Tổng thống Mỹ nào trong tương lai nữa. Đây là câu trả lời được bà Rad đưa ra trong một cuộc phỏng vấn đầu tiên với Axios trên HBO. Mới đây, kể từ khi Afghanistan sụp đổ. Tôi rất tiếc phải nói điều đó, tôi không nghĩ việc tin tưởng sẽ dễ dàng sớm xảy ra. Tôi tin rằng mọi người đã mất một số niềm tin vào các chính sách của Hoa Kỳ, bà nói thêm. Hiện tại, cả thế giới đang theo dõi Taliban lãnh đạo đất nước như thế nào sau khi giành lại chính quyền vào tháng 8. Sự chỉ trích liên quan đến việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan đã gia tăng kể từ khi Taliban tiến hành một cuộc tấn công thần tốc vào tháng 8, đặt ra câu hỏi về việc liệu quá trình rút quân của Mỹ có phải là động thái đúng đắn hay liệu nó đã được thực hiện hiệu quả hay chưa. Nói về hai nhiệm kỳ tổng thống gần đây của Mỹ, cựu Tổng thống Trump là người đã đạt được thỏa thuận với Taliban để rút toàn bộ quân khỏi Afghanistan vào tháng 5 năm 2021. Tiếp đó, khi Tổng thống Biden lên nắm quyền, ông đã giữ cam kết rút quân khỏi quốc gia Nam Á của Hoa Kỳ, nhưng đã đẩy thời hạn đó trở lại ngày 11 tháng 9, nhân kỷ niệm 20 năm vụ tấn công thảm khốc nhằm vào tòa tháp đồi ở Mỹ. Bà Rad chỉ trích thỏa thuận mà chính quyền ông Trump ký với Taliban, còn được gọi là thỏa thuận Doha, đã giúp hợp pháp hóa nhóm nổi dậy. Vị đại sứ Afghanistan cũng bày tỏ nỗi lo và thương cảm cho hoàn cảnh của phụ nữ Afghanistan dưới sự lãnh đạo của Taliban, nhưng bà cho rằng Tổng thống Mỹ sẽ không có hành động gì can thiệp sâu sắc bởi ông Biden đã từng nói Hoa Kỳ không thể là cảnh sát của thế giới để bảo vệ phụ nữ ở bất kỳ quốc gia nào khác. Trong lúc đó, ở nội bộ Afghanistan, cư dân thủ đô Kabul vẫn chưa hết bàng hoàng và nguôi ngoai nỗi đau khi nhớ lại vụ nổ thảm khốc đã xảy ra ở bên ngoài nhà thờ Hồi giáo địa phương vào hôm 3 tháng 10, giết chết ít nhất là 5 người và làm bị thương một số người khác. Theo tường thuật từ quan chức Taliban, vụ nổ xảy ra vào Chủ nhật ngày 3 tháng 10, gần lối vào của nhà thờ Hồi giáo Ega, nơi mọi người đang tổ chức cầu nguyện cho mẹ của người phát ngôn của Taliban. Không có bất kỳ tuyên bố nào ngay lập tức nhận trách nhiệm về vụ tấn công được coi là nghiêm trọng nhất ở thủ đô Afghanistan kể từ khi lực lượng Mỹ rút đi vào tháng 8. Một quan chức Taliban hôm thứ Hai ngày 4 tháng 10 thông báo lực lượng chính phủ Taliban đã tiến hành phá hủy một chi bộ của nhà nước Hồi giáo IS ở phía bắc Kabul vào cuối ngày Chủ nhật. Tuy vậy, không có xác nhận rằng hoạt động này là để nhằm đáp trả cho vụ nổ xảy ra hôm Chủ nhật. Tin tức liên quan đến COVID-19 hôm 4 tháng 10, New Zealand đã quyết định từ bỏ chiến lược loại bỏ hoàn toàn SARS-CoV-2 trong bối cảnh đợt bùng phát Delta đang kéo dài dai dẳng. Thay vào đó là nước này sẽ chấp nhận sống chung với virus và tăng cường kiểm soát sự lây lan dịch bệnh. Vào năm ngoái, New Zealand là một trong số ít các quốc gia sạch dịch, không còn ca nhiễm nào trên cả nước. Tuy nhiên, đợt bùng phát dịch vào giữa tháng 8 do biến thể Delta đã khiến cho giới chức nước này thất vọng với chiến lược Zero Covid. Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern tuyên bố thay đổi chiến lược chống dịch. Với sự bùng phát này của biến thể Delta, việc quay trở lại con số 0 là vô cùng khó khăn. Do đó, sẽ có sự thay đổi trong cách tiếp cận mà New Zealand đã áp dụng thời gian qua. Vaccine sẽ hỗ trợ quá trình chuyển đổi này. Bà Ardern cho biết lệnh phong tỏa ảnh hưởng đến 1,7 triệu người ở thành phố lớn nhất Auckland sẽ được nới lỏng theo từng giai đoạn. Từ ngày 6 tháng 10 tới, người dân Auckland có thể ra ngoài và tham gia hoạt động ngoài trời, nhưng giới hạn tụ họp không quá 10 người. Sự thay đổi hướng đi diễn ra khi New Zealand ghi nhận 29 trường hợp COVID-19 mới vào hôm 4 tháng 10, nâng tổng số ca ghi nhận trong đợt bùng phát hiện tại lên 1.357 ca. Hầu hết các trường hợp đều được ghi nhận ở Auckland, nơi đã bị phong tỏa gần một tháng qua.
Bà Ardern cho biết lệnh cấm nghiêm ngặt sẽ kết thúc sau khi 90% dân số đủ điều kiện được tiêm chủng. Hiện khoảng 2 triệu người New Zealand đã được tiêm chủng đầy đủ, tương đương khoảng 48% dân số đủ điều kiện. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.